Bạn đã từng nghe về loài rồng thật sự sống trên trái đất chưa? Đây là rồng Komodo, loài thằn lằn lớn nhất thế giới, chỉ có ở Indonesia. Chúng có thể dài tới 3 mét và nặng hơn 70 kg. Với nọc độc và hàm răng sắc bén, rồng Komodo là kẻ săn mồi đáng sợ. Rồng Komodo là bậc thầy săn mồi. Chúng sử dụng sự kiên nhẫn và khả năng ngụy trang để tiếp cận con mồi. Một cú cắn duy nhất có thể truyền nọc độc và vi khuẩn gây nhiễm trùng, khiến con mồi không thể chạy thoát. Sau khi cắn, chúng kiên nhẫn theo dõi con mồi, đợi đến khi nó kiệt sức rồi mới tấn công lần cuối. Bạn đã